Tổng thống Joe Biden ra lệnh không kích dân quân thân Iran. Ngoại trưởng Mỹ Israel lần đầu hội đàm trực tiếp, mục đích của cuộc gặp này là gì? Tại Triều Tiên, người dân nước này lo lắng đến rơi nước mắt trước vẻ ngoài hốc hác của nhà lãnh đạo Kim Jong-un. Tại Anh, chỉ 2 giờ sau khi ông Matt Hancock từ chức, nước này có bộ trưởng y tế mới. Colombia điều tra vụ trực thăng chở Tổng thống Duque bị trúng đạn. Iraq, Ai Cập và Jordan tổ chức hội nghị thượng đỉnh ba bên. Tại châu Phi, Rwanda và Congo cam kết bỏ qua những bất đồng kéo dài hàng thập kỷ. Các thông tin đáng chú ý khác, Afghanistan tiêu diệt và làm bị thương hơn 70 tay súng Taliban. Người dân UAE đến sa mạc tắm nước đá như một liệu pháp chăm sóc sức khỏe. Quý vị đang theo dõi FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Ngọc Mai xin kính chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, vào ngày 27 tháng 6 vừa qua, Lầu Năm Góc ra thông cáo cho biết, theo mệnh lệnh của Tổng thống Mỹ Joe Biden, quân đội đã tiến hành một đợt không kích mang tính phòng thủ với độ chính xác cao nhằm vào cơ sở hạ tầng của các nhóm dân quân thân Iran ở khu vực biên giới Iraq-Syria. Những mục tiêu này được lựa chọn vì chúng được sử dụng trong những cuộc tấn công bằng máy bay không người lái UAV nhằm vào binh sĩ và cơ sở của Mỹ tại Iraq. Theo thông cáo của Bộ Quốc phòng Mỹ, mục tiêu không kích dân quân thân Iran gồm những cơ sở tác chiến và kho vũ khí nằm tại 2 điểm ở Syria và một ở Iraq do nhiều nhóm dân quân vận hành, trong đó có Kataib Hezbollah và Kataib Sayyid al-Shuhada. Trong thông cáo có đoạn, Tổng thống Biden đã khẳng định sẽ hành động để bảo vệ nhân lực của Mỹ. Chúng tôi đã áp dụng hành động cần thiết và phù hợp, được tính toán để ngăn nguy cơ leo thang, nhưng cũng gửi đi thông điệp răn đe rõ ràng và không thể nhầm lẫn. Nước Mỹ đã hành động phù hợp với quyền tự vệ và tuân thủ luật pháp quốc tế. Đợt không kích được tiến hành sau loạt vụ tấn công bằng pháo phản lực rocket và UAV nhằm vào các căn cứ có lính Mỹ đóng quân ở Iraq. Tất cả những đợt tập kích đều không gây thương vong và chỉ để lại thiệt hại nhỏ về cơ sở hạ tầng. Cũng trong ngày Chủ nhật 27 tháng 6, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã có cuộc gặp với người đồng cấp Israel Yair Lapid tại Rome, Ý. Tại đây, cuộc gặp diễn ra trong bối cảnh chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden đang hướng tới các cuộc hội đàm mới về việc hồi sinh thỏa thuận hạt nhân 2015 với Iran, vốn bị Israel phản đối kịch liệt. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã gặp người đồng cấp Israel Yair Lapid tại Rome. Đây là cuộc hội đàm trực tiếp đầu tiên của Washington với chính phủ mới được thành lập, vốn tìm kiếm một cách tiếp cận bớt hiếu chiến hơn với đồng minh chủ chốt Washington. Ngoại trưởng mới Yair Lapid nói với người đồng cấp Mỹ rằng Israel khá dè dặt về việc thỏa thuận hạt nhân Iran được ký kết tại Viên và ông cam kết sẽ sửa chữa những sai lầm đã mắc phải giữa hai nước trong vài năm qua. Trong cuộc gặp trực tiếp đầu tiên kể từ khi chính phủ mới của Israel tuyên thệ 2 tuần trước, hai bên đồng ý sẽ cùng thảo luận về các thỏa thuận bình thường hóa của Israel với các quốc gia Ả Rập vùng vịnh. Ngoại trưởng Blinken cho biết ông cũng sẽ đặt vấn đề hỗ trợ nhân đạo cho Gaza. Iran và Mỹ đã và đang tổ chức các cuộc đàm phán gián tiếp về việc khôi phục thỏa thuận hạt nhân năm 2015 giữa Tehran và các cường quốc áp đặt các hạn chế đối với các hoạt động hạt nhân của Tehran để đổi lấy việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt quốc tế. Còn tại Triều Tiên, theo kênh truyền hình nhà nước KRT, người dân Bình Nhưỡng hiện đang rất lo lắng về việc nhà lãnh đạo Kim Jong-un ngày càng gay và hốc hác hơn khi xuất hiện trong các hoạt động công khai trong thời gian gần đây. Thậm chí nhiều người dân cho biết họ đã lo đến mức trào nước mắt. Trong đoạn phim do kênh truyền hình nhà nước Triều Tiên KRT phát sóng hôm thứ Sáu 25 tháng 6, tại cuộc họp toàn thể của Đảng Công nhân Hàn Quốc WPK, nhà lãnh đạo Triều Tiên và các quan chức đã thưởng thức một buổi hòa nhạc sau đó. Nhìn thấy vị lãnh đạo đáng kính của chúng tôi tiêu tụy như vậy, lòng chúng tôi rất đau khổ. Mọi người dân đều nói rằng khi nhìn thấy như vậy, nước mắt của họ đã trào ra. Đầu tháng này, KRT cũng đã phát hành video ông Kim tham dự một cuộc họp cho thấy ông trông gầy hơn rõ rệt so với khoảng 4 tháng trước. Hãng tin Yonhap đưa tin, trước đó đã có nhiều đồn đoán về sức khỏe của ông Kim, nhưng Bộ Thống nhất của Hàn Quốc, cơ quan phụ trách quan hệ liên triều, từ chối bình luận về sức khỏe của ông sau khi xuất hiện ngày 4 tháng 6. Tại châu Âu, vào tối 26 tháng 6 vừa qua, chưa đầy 2 giờ sau khi ông Matt Hancock từ chức Bộ trưởng Y tế Anh do vi phạm các quy định giãn cách xã hội, ông Sajid Javid đã được bổ nhiệm giữ vị trí này thay ông Hancock. Theo đó, ông Sajid Javid sẽ là người đứng đầu lĩnh vực y tế ở Anh trong bối cảnh nước này đang nỗ lực ứng phó với đại dịch Covid-19. Cùng với nhiệm vụ giám sát chính phủ trong việc ứng phó với đại dịch Covid-19, ông Javid sẽ chịu trách nhiệm đưa ra những cải cách đối với việc tài trợ và cung cấp dịch vụ chăm sóc xã hội.
Ông Sajid Javid đã được bổ nhiệm vị trí Bộ trưởng Y tế Anh thay cho ông Matt Hancock. Phát biểu trên trang cá nhân, ông Javid bày tỏ vinh dự khi được bổ nhiệm vị trí Bộ trưởng Y tế trong thời điểm quan trọng này. Cụ thể, ông viết, tôi mong muốn được đóng góp vào cuộc chiến chống lại đại dịch và phục vụ đất nước với tư cách là thành viên nội các một lần nữa. Trước đó, Bộ trưởng Y tế Anh Matt Hancock đã gửi thư lên Thủ tướng Boris Johnson để xin từ chức sau khi bị phát hiện vi phạm quy định về giãn cách xã hội của nước này. Ông Hancock đã từ chức sau khi tờ The Sun đăng tải hình ảnh ông này và trợ lý của mình, bà Kolo Dangalo, thân mật tại văn phòng Bộ Y tế. Những bức ảnh này được cho là được chụp vào ngày 6 tháng 5. Đây là thời điểm những quy định về giãn cách xã hội chưa được nới lỏng ở Anh. Trong bức thư gửi tới Thủ tướng Boris Johnson, ông Hancock gửi lời xin lỗi đến người dân Anh và cho rằng chúng tôi nợ những người đã hy sinh rất nhiều trong đại dịch khi chúng tôi đã làm họ thất vọng. Là những người đưa ra quy định nhưng lại chưa thực hiện tốt những quy định đó. Đó là lý do khiến ông phải từ chức. Thưa quý vị, vào ngày 27 tháng 6, cử tri Pháp đi bỏ phiếu trong cuộc bầu cử địa phương vòng 2 ở nước này. Cuộc bầu cử được cho là sẽ làm thay đổi cán cân quyền lực chính trị ở Pháp trước thời điểm nước này sẽ tiến hành bầu cử tổng thống vào năm tới. Khác với cuộc bầu cử vòng 1 hôm 20 tháng 6 vừa qua, lượng cử tri Pháp đi bỏ phiếu vòng 2 có xu hướng đông hơn. Ngay từ sáng sớm, nhiều cử tri ở thủ đô Paris đã có mặt tại các điểm bầu cử, chờ để bỏ phiếu. Kết quả bỏ phiếu vòng 1 vừa qua đã gây thất vọng cho cả đảng nền Cộng hòa tiến bước của Tổng thống Emmanuel Macron, lẫn đảng tập hợp quốc gia cực hữu của bà Le Pen. Đảng nền Cộng hòa tiến bước không giành chiến thắng trong cả 13 khu vực hành chính lớn ở Pháp, trong khi đảng của bà Le Pen cũng chỉ giành chiến thắng duy nhất ở một khu vực đông nam nước này. Điều này nằm ngoài dự đoán của các cuộc thăm dò dư luận ở Pháp, cho thấy đảng cực hữu tập hợp quốc gia sẽ giành chiến thắng ở 6 khu vực. Tại khu vực Nam Mỹ, trong nỗ lực điều tra vụ tấn công trực thăng chở Tổng thống Ivan Duque, chính phủ Colombia thông báo sẵn sàng thưởng gần 800.000 đô la Mỹ cho những ai cung cấp thông tin có giá trị giúp bắt giữ những người gây ra tội. Trước đó, vào ngày 25 tháng 6, một chiếc trực thăng bị trúng đạn khi đang chở ông Duque, Bộ trưởng Quốc phòng Colombia Diego Molano và một số quan chức khác bay qua khu vực bất ổn Catatumbo, thuộc tỉnh biên giới Norte de Santander, giáp Venezuela. Trong một video được đăng trên mạng xã hội hôm 26 tháng 6, ông Molano công bố một phần thưởng lên tới 3 tỷ peso Colombia, tương đương gần 800.000 đô la Mỹ hay hơn 18,3 tỷ đồng, cho thông tin liên quan tới những kẻ chịu trách nhiệm cho vụ tấn công. Vào ngày 27 tháng 6 vừa qua, Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah al-Sisi đã đến Baghdad, trở thành lãnh đạo nhà nước đầu tiên của Ai Cập đến Iraq kể từ năm 1990. Quan hệ ngoại giao giữa hai nước bị gián đoạn từ năm 1990 sau khi Iraq đưa quân tới Kuwait. Tuy nhiên, trong vài năm trở lại đây, quan hệ song phương đã dần cải thiện. Các quan chức cấp cao của hai nước đã thực hiện nhiều chuyến thăm qua lại. Ngay sau đó, Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah al-Sisi cùng Quốc vương Abdullah II của Jordan đã có cuộc họp thượng đỉnh ba bên với Thủ tướng Iraq Mustafa al-Kadhimi. Cuộc họp diễn ra tại thủ đô Baghdad của Iraq. Tổng thống Iraq Barham Saleh đã gọi cuộc gặp là thông điệp hùng hồn trước những thách thức to lớn tại khu vực. Trên Twitter, Tổng thống Iraq Barham Saleh, sự phục hồi của Iraq đã mở đường cho cơ chế hội nhập của khu vực, với cơ sở là cuộc chiến chống các phần tử cực đoan, tôn trọng chủ quyền và quan hệ đối tác kinh tế. Thông báo từ văn phòng Thủ tướng Iraq cho biết, hội nghị thượng đỉnh lần này thảo luận về hợp tác chính trị và kinh tế, đặc biệt là tăng cường đầu tư, cũng như nỗ lực chung trong cuộc chiến chống khủng bố. Iraq hiện đang tìm cách xích lại các đồng minh Ả Rập của Mỹ tại Trung Đông, trong đó có Saudi Arabia, Ai Cập và Jordan. Trong khi đó, tuyên bố từ văn phòng Tổng thống Ai Cập cho biết, cuộc họp đề cập đến nhiều vấn đề trong khu vực, bao gồm những diễn biến mới trong tình hình Palestine, vấn đề chống khủng bố và hợp tác kinh tế. Ba nhà lãnh đạo nhấn mạnh sự cần thiết phải tăng cường tham vấn và phối hợp với nhau trong những vấn đề quan trọng nhất của khu vực. Vào thứ Bảy 26 tháng 6, Tổng thống Cộng hòa Dân chủ Congo Felix Anthony Tshisekedi Tshilombo và người đồng cấp Rwanda Paul Kagame đã gặp và hội đàm song phương tại thị trấn Goma, miền đông Congo. Cuộc gặp diễn ra sau cuộc gặp tương tự được tổ chức tại Rwanda một ngày trước đó, nơi các nhà lãnh đạo đã ký kết một số thỏa thuận hợp tác. Cả hai nhà lãnh đạo bày tỏ sẵn sàng bỏ qua sự bất đồng, sự mất niềm tin và bất ổn chính trị kéo dài hàng thập kỷ qua để có lợi cho sự hợp tác và thống nhất nhằm loại bỏ tình trạng bất an trong khu vực đã cản trở các nỗ lực kinh tế xã hội giữa hai quốc gia. Hai nguyên thủ đã đi thăm các thị trấn biên giới Rubavu, Gisenyi và Goma, nơi bị ảnh hưởng nặng nề bởi các trận động đất sau vụ phun trào núi lửa Nyiragongo vào ngày 22 tháng 5 vừa qua.
Mới đây, thì Bộ Quốc phòng Afghanistan thông báo ít nhất 46 tay súng Taliban đã bị tiêu diệt và 25 người khác bị thương trong các vụ đụng độ ở tỉnh Takha, miền Bắc nước này. Thông báo cho biết đụng độ xảy ra khi lực lượng quốc phòng và an ninh Afghanistan ANDSF với sự hậu thuẫn của lực lượng địa phương và không quân Afghanistan tấn công một đoàn xe của Taliban và các địa điểm tập kết của lực lượng này ở các khu ngoại ô Das-e-Qala và Rustat vào sáng cùng ngày. Tuy nhiên, thông báo không cho biết liệu có bất kỳ thương vong nào về phía lực lượng an ninh Afghanistan hay không. Ngoài ra, 2 xe quân sự cùng một số vũ khí và đạn dược của phiến quân cũng bị phá hủy. Hiện Taliban chưa đưa ra bình luận gì về thông tin này. Quý vị thân mến, vừa qua hàng nghìn chiến binh bắn quân sự của Iraq, bao gồm các phe phái hùng mạnh được Iran hậu thuẫn, đã diễu hành tại một căn cứ quân sự ở miền đông Iraq, trưng bày xe tăng và bệ phóng tên lửa. Và đây cũng là cuộc duyệt binh chính thức lớn nhất từ trước đến nay. Sự kiện có sự tham dự của Thủ tướng Iraq Mustafa al-Kadhimi, đánh dấu 7 năm kể từ khi lực lượng vận động bình dân PMF được thành lập để chống lại nhóm nhà nước Hồi giáo cực đoan dòng Sunni. Trong cuộc duyệt binh có hàng ngàn chiến binh bán quân sự của Iraq, bao gồm các phe phái hùng mạnh được Iran hậu thuẫn, đã diễu hành tại một căn cứ quân sự ở miền đông Iraq, trưng bày xe tăng và bệ phóng tên lửa. Sự kiện có sự tham dự của Thủ tướng Iraq Mustafa al-Kadhimi, đánh dấu 7 năm kể từ khi lực lượng vận động bình dân được thành lập để chống lại nhóm nhà nước Hồi giáo cực đoan dòng Sunni. Tại sự kiện này, ông Kadhimi phát biểu, tôi đánh giá cao sự hy sinh của các bạn và của các lực lượng vũ trang Iraq trong cuộc chiến chống nhà nước Hồi giáo, đồng thời cảnh báo chống lại bất kỳ sự dụ dỗ nào trong PMF, tuy nhiên không nêu chi tiết. Việc thành lập PMF đã tạo ra một tổ chức bảo trợ được nhà nước công nhận, chủ yếu là dân quân người Shiite được Iran hậu thuẫn. Các phe phái liên kết với Iran, lực lượng mạnh nhất trong PMF, kể từ sau thất bại của nhà nước Hồi giáo vào năm 2017, đã mở rộng sức mạnh quân sự, chính trị và kinh tế và tấn công các căn cứ đóng quân của 2.500 lực lượng Mỹ còn lại ở Iraq. Họ có các đồng minh trong quốc hội và chính phủ và kiểm soát một số cơ quan nhà nước, bao gồm cả các tổ chức an ninh. Các phe phái này cũng bị cáo buộc giết hại những người biểu tình xuống đường vào cuối năm 2019, yêu cầu loại bỏ giới tinh hoa cầm quyền của Iraq. Các nhóm phủ nhận liên quan đến các vụ giết hại nhà hoạt động. Vào thứ Bảy vừa qua, người Palestine đã đụng độ với lực lượng an ninh ở Ramallah. Đây là ngày biểu tình thứ 3 sau khi một nhà phê bình nổi tiếng của chính quyền Palestine, người đã chết vào đầu tuần này trong sự giam giữ của lực lượng an ninh. Nhà hoạt động Nizar Banat được biết đến với những lời chỉ trích trực tuyến gay gắt đối với cơ quan quyền lực. Chính phủ Palestine thực hiện quyền tự trị hạn chế ở các khu vực thuộc bờ Tây. Gia đình anh cho biết anh đã bị lực lượng an ninh Palestine đánh tử vong. Theo lời kể của các thành viên trong gia đình của anh Banat, họ đã chứng kiến cảnh anh ta bị đánh đập dã man trong 8 phút liên tiếp trước khi các sĩ quan kéo anh đi. Hàng trăm người biểu tình đã tập trung tại vòng xoay Omanara ở trung tâm Ramallah để biểu tình phản đối việc giết hại dã man này và kêu gọi chấm dứt 16 năm cầm quyền của Tổng thống Mahmoud Abbas. Những người biểu tình hô vang người dân muốn chế độ sụp đổ. Trong các video hiện trường, lực lượng an ninh Palestine đã bắn hơi cay vào đám đông để ngăn những người biểu tình tiếp cận văn phòng Tổng thống. Hôm Chủ nhật 27 tháng 6, Giáo hoàng Francis đã cầu nguyện cho Cộng hòa Séc sau khi một trận lốc xoáy chết người và hiếm gặp tấn công các thị trấn và làng mạc xung quanh Hodonín dọc theo biên giới Slovakia và Áo. Trong một buổi cầu nguyện ở quảng trường Thánh Peter, Giáo hoàng Francis cho biết, tôi chia sẻ với nỗi đau của người dân ở phía đông nam của Cộng hòa Séc, những người bị ảnh hưởng trận lốc xoáy lớn vừa qua. Tôi cầu nguyện cho những người đã thiệt mạng và bị thương, cũng như những người đang phải bỏ đi khỏi ngôi nhà của chính mình và đang bị thiệt hại nặng nề bởi trận lốc xoáy này. Ngày 24 tháng 6, một trận lốc xoáy mạnh nhất trong lịch sử vài chục năm trở lại đây đã xuất hiện tại vùng Nam Moravia, Cộng hòa Séc, gây thiệt hại nặng nề cho 7 ngôi làng ở khu vực này, khiến 3 người thiệt mạng và hàng trăm người bị thương. Trận lốc xoáy cũng gây ra gián đoạn giao thông nghiêm trọng và mất điện cho hơn 100.000 ngôi nhà chỉ sau một đêm. Đăng tải trên trang cá nhân của mình, Bộ trưởng Nội vụ Cộng hòa Séc Jan Hamasek mô tả tình hình là rất nghiêm trọng và tất cả các đơn vị cứu hộ hiện đã có mặt tại hiện trường. Đại diện cơ quan cứu hỏa khu vực trao đổi với truyền thông cho biết, 7 ngôi làng ở khu vực này đã bị tàn phá nặng nề. Địa phận Ruskay ở khu vực Breklav là một trong những nơi bị thiệt hại nặng nề nhất, với hơn một nửa đã bị san phẳng. Tiếp đó là khu vực Hodonín.
Chuyên gia khí tượng học trao đổi trên kênh truyền hình SAT cho biết đây là cơn lốc xoáy mạnh nhất được thấy trong lịch sử hàng chục năm qua ở nước này. Chuyển sang một số thông tin về đại dịch, thưa quý vị, công báo Hoàng gia Thái Lan vào tối ngày 26 tháng 6 vừa qua đã công bố các biện pháp mới do Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha ký ban hành nhằm kiềm chế sự lây lan của dịch Covid-19 tại thủ đô, cùng vùng phụ cận và 4 tỉnh ở miền Nam. Theo công báo Hoàng gia Thái Lan, những biện pháp hạn chế đại dịch mới sẽ được áp dụng trong 30 ngày kể từ ngày 28 tháng 6, bao gồm lệnh cấm phục vụ ăn uống tại nhà hàng, quán ăn ở Bangkok cùng 5 tỉnh lân cận là Nonthaburi, Pathum Thani, Samut Prakan, Samut Sakhon và Nakhon Pathom. Các trung tâm mua sắm ở Bangkok và 5 tỉnh này phải đóng cửa trước 9 giờ tối, trong khi các bữa tiệc hay lễ kỷ niệm hoặc các hoạt động có sự tham gia của hơn 20 người cũng sẽ bị cấm. Ngoài ra, các công trường xây dựng trong 6 tỉnh nói trên sẽ đóng cửa và các khu trại của công nhân sẽ bị phong tỏa để kiềm chế các ổ dịch. Các nhà chức trách sẽ thiết lập các trạm kiểm soát ở Bangkok và 5 tỉnh lân cận để hạn chế việc đi lại và di dời của công nhân xây dựng, đồng thời cũng lập các trạm kiểm soát ở 4 tỉnh ở miền Nam là Narathiwat, Pattani, Songkhla và Yala. Tính đến ngày 27 tháng 6, Thái Lan ghi nhận thêm 3.900 ca nhiễm mới COVID-19, cùng 42 trường hợp tử vong, nâng tổng số ca nhiễm lên hơn 244.000 ca, trong đó có hơn 1.900 người không qua khỏi. Vừa qua, Quỹ đầu tư trực tiếp Nga RDIF thông báo công ty dược phẩm Actoveco của Iran đã sản xuất một lô thử nghiệm vaccine ngừa COVID-19 Sputnik V do Nga phát triển. RDIF cho biết Iran là quốc gia đầu tiên ở Trung Đông sản xuất vaccine ngừa COVID-19, đồng thời nhấn mạnh sự kiện này sẽ giúp đẩy nhanh quá trình tiêm chủng mà không làm tăng chi phí hậu cần. Iran đã phê duyệt vaccine Sputnik V để sử dụng trong nước vào tháng 1 năm 2021 và lên kế hoạch sản xuất vào tháng 4. Thưa quý vị, tại Mexico vừa qua, hàng nghìn người đã xuống đường trên thành phố Mexico để ăn mừng Pride Month, hay còn gọi là tháng tự hào dành cho người đồng tính trên khắp thế giới. Sự kiện này diễn ra vào tháng 6 hàng năm để phản đối một cách hòa bình và nâng cao nhận thức chính trị về các vấn đề hiện tại mà cộng đồng LGBT trên toàn thế giới phải đối mặt sau khi bị hủy vào năm 2020 do đại dịch. Cộng đồng LGBT của thành phố Mexico đã xuống đường với những chiếc khẩu trang 7 sắc cầu vồng để thể hiện tinh thần đoàn kết. Cuộc tuần hành kỷ niệm những tiến bộ mà cộng đồng LGBT đã đạt được trong các lĩnh vực như hôn nhân và nhận con nuôi. Tuy nhiên, nhiều người cho rằng vẫn còn rất nhiều thử thách phía trước. Thành phố Mexico là nơi có cộng đồng đồng tính nam lớn nhất cả nước và các cặp đôi thoải mái thể hiện tình cảm nhất. Tuy nhiên, các nhà hoạt động cho biết bên ngoài thủ đô, thái độ của người dân vẫn có sự khác biệt rõ rệt, sự phân biệt đối xử và bạo lực đối với cộng đồng người đồng tính. Trong bối cảnh đại dịch vẫn đang diễn biến phức tạp ở Bolivia, các cơ sở kinh doanh không thiết yếu hoặc biểu diễn nghệ thuật vẫn chưa được mở cửa trở lại. Bangkok đã trở thành không gian biểu diễn mới của dàn nhạc giao hưởng quốc gia nước này. Những người đi đường đã vô cùng thích thú trước bản giao hưởng ngẫu hứng, mang đến một không gian nghệ thuật hiếm hoi giữa đại dịch. Thứ đã khiến hơn 431.000 người dân nước này bị mắc bệnh và gần 16.500 người đã không thể chiến thắng dịch bệnh. Buổi biểu diễn này cũng là một dịp để các thành viên của ban nhạc được biểu diễn sau hơn một năm qua. Tuy nhiên, họ cũng khá buồn vì một số thành viên đã qua đời do dịch bệnh. Vẫn chưa biết khi nào dàn nhạc giao hưởng quốc gia của Bolivia có thể biểu diễn trở lại. Tuy nhiên, trong khi đợi đến lúc đó, cư dân nước này có thể mong chờ những màn trình diễn ngẫu hứng trên ban công như thế này. Một liệu pháp chăm sóc sức khỏe đáng lưu ý tại UAE, thưa quý vị. Vượt qua thời tiết khó chịu tột độ tại sa mạc, nhiều người dân ở quốc gia này đã đến đây để ngâm mình trong các bồn chứa đầy nước đá lạnh. Theo người dân địa phương, sự chênh lệch nhiệt độ trong một thời gian ngắn như vậy được cho là có thể tăng cường hệ thống miễn dịch cho cơ thể. Theo anh Benoit Dumoulin-Mester, người Thụy Sĩ, anh là người tổ chức các buổi tắm nước đá. Sự chênh lệch nhiệt độ làm tăng hệ thống miễn dịch của cơ thể. Bằng cách làm căng thẳng hệ thống miễn dịch trong một thời gian ngắn, cơ thể chúng ta sẽ khỏe hơn. Một người vừa mới tắm nước đá xong cho biết. Ban đầu hơi đáng sợ một chút, cảm giác đầu tiên là muốn bước ra ngoài ngay lập tức, sau đó là không kiểm soát được hơi thở của mình. Nhưng bây giờ tôi thấy ổn, hoàn toàn ổn. Kỹ thuật ngâm và thở trong nước lạnh đã được phổ biến bởi vận động viên bơi lội Wim Hof, một người đam mê nước lạnh người Hà Lan, người đã giữ một số kỷ lục thế giới về phơi nhiễm với nước lạnh. Ông Hof đã phát triển phương pháp luận của riêng mình với những điểm tương đồng với các kỹ thuật thở của Phật giáo Tây Tạng cổ đại. Nhiều người sau khi tham gia xong đều thừa nhận rằng họ cảm thấy cơ thể trở nên khỏe mạnh hơn và kiểm soát được tâm trí tốt hơn.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thế giới hôm nay. Ngọc Mai xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.